Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 172, sau khi Thạch Hạo cùng Thanh Y đánh tới, ngay lập tức Đế Dung đã bị dọa cho thổ huyết và bỏ chạy mất mật. Lúc này đây, sau khi tên kia mở ra thông đạo rời đi, hắn ta liền bỏ lại toàn bộ đồ tốt ở lại nơi này. Nhìn thấy Ngộ Đạo Thạch ở trước mắt, hai người vui mừng. Rất nhanh, hai người liền bàn nhau cách để tiến vào bên trong pháp trận kia, giúp Thạch Hạo bắt đầu quá trình ngộ đạo của mình. Ở bên ngoài, thông qua cánh hoa tiên đạo, đám người đứng đầu các giáo thấy được cảnh tượng Thạch Hạo đánh cho truyền nhân tiên điện phải bỏ chạy thì giật mình. Lúc này, bọn họ rất tức giận, một tên của tiên điện lớn tiếng quát: "Tàn dư của cung điện Chí Tôn, tổ tông đều đã thua trận, đời này lại có muốn lật trời sao, sớm muộn gì cũng sẽ bị tiêu diệt." Dứt lời, bất chợt từ trong hư không xuất hiện hư ảnh sinh linh bất diệt, âm thanh vang lên đáp: "Lão già tiên điện, chớ có lên mặt, nếu làm hại hoang, ta sẽ từ khu không người trở về lấy mạng toàn bộ các ngươi." Chuyển cảnh đến một nơi khác, rất nhanh, sau khi bỏ chạy, Đế Dung đã chạy tới chỗ của Nguyệt Thiền, hắn ta thương nặng bước từng bước hết sức nặng nề. Sau đó, đi đến chỗ một tảng đá, hắn ta ngã ngồi xuống mặt đất. Không lâu sau thì Nguyệt Thiền đi tới hỏi chuyện gì đã xảy ra. Nghe thế, truyền nhân tiên điện liền kể cho Nguyệt Thiền nghe toàn bộ mọi chuyện đã xảy ra với mình trong quá trình ngộ đạo. Trong lúc đó, hắn nhớ lại kẻ xông tới phá mình chính là Hoang, đi cùng hắn ta chính là thứ thân của Nguyệt Thiền, hai người đã hợp sức cùng nhau phá trận pháp khiến quá trình tu luyện của mình thất bại. Nghe thế, Nguyệt Thiền sắc mặt liền biến đổi. Trở lại với Thạch Hạo, sau khi đánh cho truyền nhân tiên điện bỏ chạy, rất nhanh anh ấy nhờ Đả Thần Thạch trợ giúp đã có thể đi vào bên trong pháp trận. Ngay lập tức, anh ấy cũng liền đi tới Ngộ Đạo Thạch và ngồi xuống bắt đầu quá trình ngộ đạo của mình. Nhất thời, bên ngoài cơ thể Thạch Hạo, một luồng ánh sáng rất nhanh đã tỏa ra, ánh vàng bao phủ lấy cơ thể anh ấy. Bên trong, trí tôn cốt của Thạch Hạo cũng bắt đầu thai nghén ra một luồng năng lượng vô cùng mạnh mẽ, có vẻ như nó đã có dấu hiệu khôi phục lại. Nhất thời, phù văn lại một lần nữa xoay chuyển, khí tức kinh người cũng dần tỏa ra. Cứ thế, Thạch Hạo ngồi lặng yên tại chỗ và cảm ngộ. Ở bên ngoài, Thanh Y cùng Đả Thần Thạch cũng thủ hộ cho Thạch Hạo. Giờ khắc này, hai người vô cùng tập trung, điều này cũng bởi chỉ sơ sẩy một chút thôi là Thạch Hạo có thể gặp nguy hiểm. Và quả nhiên không lâu sau, đang trong lúc Thạch Hạo ngộ đạo thì truyền nhân tiên điện cũng mang theo nhân mã tới, thanh âm vang lên quát: "Hoang, ra đây đánh với ta một trận." Thấy vậy, Thanh Y cùng Đả Thần Thạch rất nhanh đã đứng ra chắn trước pháp trận. Chứng kiến chuyện này, Đế Dung lập tức ra tay, trong tay hắn ta, một luồng năng lượng mạnh mẽ cũng rất nhanh đã ngưng tụ lại. Thế vậy, Thanh Y thân thể cũng bay lên, sau đó bàn tay khẽ động, một luồng ánh sáng mang theo năng lượng mạnh mẽ cũng liền xuất hiện trong lòng bàn tay. Ngay lập tức, khi quả cầu năng lượng kia thành hình, Thanh Y liền cầm nó đánh thẳng về phía trước, chặn lại công kích của Đế Dung. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, sóng năng lượng kinh khủng cũng liền tỏa ra khắp nơi này. Thế nhưng, trong tình huống đó, thanh kiếm kia vẫn chưa tiêu tan, nó vẫn đang liên tục ép Thanh Y khiến nàng có chút không chịu được. Còn Thạch Hạo, anh ấy bây giờ vẫn đang trong trạng thái ngộ đạo, quá trình ấy cũng gần hoàn thành, xương Chí Tôn đã dần dần hồi phục. Rốt cuộc, ở bên ngoài, sau một đòn va chạm mạnh mẽ, Thanh Y phải dùng hết sức mới đỡ được một đòn kia bảo vệ cho Thạch Hạo. Thế nhưng phía đối diện kia, Nguyệt Thiền rất nhanh đã xuất hiện bên cạnh Đế Dung. Lần này, nàng cũng nhất định sẽ bắt thứ thân của mình về. Chỉ trong tích tắc, sau khi võ mồm qua lại một hồi, Đế Dung đã liền lao lên, chiến mâu trong tay hắn ta chỉ trong nháy mắt đã lao về phía Thạch Hạo. Trong khoảnh khắc đó, Thanh Y cũng ngay lập tức ra tay ngăn cản hắn ta lại. Thế nhưng bất chợt, thân ảnh Đế Dung biến ảo, hắn ta không hiểu sao đã vượt qua được người Thanh Y và tiến về phía Thạch Hạo. Đúng vào khoảnh khắc chiến mâu lao vào bên trong, chuẩn bị đánh tới người Thạch Hạo, thì đúng vào lúc đó, Thạch Hạo từ trong cảm ngộ tỉnh lại. Ánh mắt Thạch Hạo sáng lên, ngay lập tức anh ấy liền lùi lại phía sau, hai cánh dang rộng, Thạch Hạo liền lao thẳng về phía đối thủ đối chiến. Thấy vậy, Đế Dung cũng liền đón đỡ. Trong lúc giao chiến, hắn ta phát hiện Thạch Hạo cũng đã mở ra võ đạo thiên nhãn, bởi vậy hắn ta vô cùng bất ngờ. Phía đối diện, Thạch Hạo vừa đánh vừa nói cho hắn ta biết chuyện này phải cảm ơn hắn, cũng vì mật đá mà mình mới có được cơ duyên như vậy. Nghe thế, Đế Dung tức giận quát: "Người đã thành công chọc tức ta rồi." Dứt lời, Đế Dung gầm lên, toàn bộ mái tóc tựa như bốc cháy lên, chiến ý tăng lên cực điểm. Thế vậy, ánh vàng trên người Thạch Hạo cũng tỏa ra, phù văn lập tức khai mở, hai người lao vào nhau mà chiến. Đến đây thì hết tập 173 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.